Từ khi gia nhập Barca hè vừa qua, bản hợp đồng đắt giá Malcom mới ra sân 25 phút cho đội bóng xứ Catalan trên mọi đấu trường và không để lại bất kỳ dấu ấn nào. Đây là điều có thể dễ dàng tiên đoán bởi trước khi sao chẻ người Brazil cập bến Nou Camp, hàng công của The Blaugrana đã rất chật chội với sự xuất hiện của hàng loạt siêu sao như Lionel Messi, Luis Suarez, Philippe Coutinho hay Ousmane Dembele. Trong bối cảnh đó, hai đội bóng lớn thành London, Arsenal và Tottenham đang lên kế hoạch giải thoát tiền vệ sinh năm 1996 ngay ở kỳ chuyển nhượng mùa đông tới. Theo Sport, số tiền mà ban lãnh đạo Barca yêu cầu cho thương vụ này rơi vào khoảng 50 triệu euro. Thông tin trên càng có cơ sở khi cuối tuần trước, chính người đại diện của Malcom, ông Junior Miguela, lên tiếng khẳng định chân chủ của mình đang không cảm thấy hạnh phúc với tình hình hiện tại ở Barca. Tất nhiên, cầu thủ nào cũng cần thời gian thích nghi với đội bóng mới và cố gắng chứng minh giá trị của mình. Nhưng từ đầu mùa giải tới giờ, Malcom chưa được tạo điều kiện ra sân cho đội bóng. Anh ta đang cảm thấy không vui vì điều này. Người đại diện của Malcom phát biểu trên RAC1. Tuy vậy, nếu thương vụ xảy ra, nhiều khả năng đó sẽ chỉ là bản hợp đồng cho mượn thay vì một thương vụ mua bán đứt. Về phía Arsenal, dù đang ráo riết tìm kiếm một cầu thủ chạy cánh chất lượng sau sự ra đi hàng loạt của Alexis Sanchez, Theo Walcott và Alex Oxlade-Chamberlain, nhưng chắc chắn huấn luyện viên Unai Emery không sẵn sàng chi ra tới 50 triệu euro cho cầu thủ trẻ đang thất sủng tại Barca. Còn với Tottenham, dù chủ tịch Daniel Levy bày tỏ sự ngưỡng mộ với cầu thủ này từ khi anh còn ở Bournemouth, nhưng với tình hình tài chính khó khăn sau khi xây vận động mới, việc Tottenham bỏ ra 50 triệu euro cho Malcom gần như là điều không thể. Hơn nữa, Barca cần thêm thời gian để kiểm chứng năng lực thực sự của Malcom sau khi chi tới 41 triệu euro cho cầu thủ này ở kỳ chuyển nhượng mùa hè. Bởi vậy, bản hợp đồng cho mượn nhiều khả năng sẽ là giải pháp tối ưu cho các bên. Hè vừa qua, Barca gây bất ngờ với nhiều người hâm mộ khi có pha cướp rau ngoạn mục ngay trước mũi AS Roma để chiêu mộ ngôi sao trẻ Malcom từ Bordeaux. Thời điểm đó, cầu thủ trẻ người Brazil thậm chí ra sân bay và chuẩn bị đáp chuyến bay tới Italia để hoàn tất những công đoạn cuối cùng. Tuy vậy, nhiều người nghi ngờ đây là thương vụ mang tính trả thù của Barca nhiều hơn yếu tố chuyên môn sau khi đội bóng này thất bại cay đắng trước AS Roma tại tứ kết Champions League 2017-2018. Về phía huấn luyện viên Valverde, ông cũng thẳng thắn thừa nhận việc chiêu mộ Malcom là quyết định của ban lãnh đạo đội bóng và mức giá 41 triệu euro không đồng nghĩa với một suất mặc định trong đội hình chính thức của đội bóng chủ sân Nou Camp. Jean dẫn lời phát biểu của chiến lược gia người Tây Ban Nha Diego Simeone, huấn luyện viên Atletico Madrid, trong bối cảnh Ronaldo đã đầu quân cho Juventus, còn Messi dính chấn thương cánh tay nghiêm trọng. La Liga thật tuyệt vời vào lúc này, mọi thứ đang rất hỗn loạn, tất cả đội bóng đều cạnh tranh và so kè từng điểm số. Giải đấu trở nên hấp dẫn và cạnh tranh hơn nhiều so với khi chỉ có Cristiano Ronaldo và Lionel Messi được định danh cho ngôi vô địch. Tại vòng 9 La Liga mùa giải năm nay, sau khi có bàn thắng nhân đôi tỷ số vào lưới Sevilla, La Pulga bất ngờ dính chấn thương nghiêm trọng khi va chạm với tiền vệ Branco Vaquez và tiếp đất bằng cánh tay phải. Theo thông báo chính thức của Barcelona, thủ quân số 10 sẽ phải nghỉ thi đấu ít nhất 3 tuần để điều trị chấn thương, đồng nghĩa với việc lần đầu tiên El Clasico trứ danh của xứ sở bò tót sẽ vắng bóng hai chủ nhân của 10 quả bóng vàng sau 11 năm. Về phía Barca, người đồng nghiệp Simeone, huấn luyện viên Ernesto Valverde thừa nhận chấn thương của cậu học trò cưng gây ảnh hưởng không nhỏ đến đội bóng, nhưng cũng sẽ tạo cơ hội cho các đồng đội hướng về phía trước. Tờ Sunday Express dẫn lời chiến lược gia 54 tuổi. Đây rõ ràng là sự mất mát vào thời điểm nhạy cảm. Chúng ta đều biết Leo làm được những gì cho Barca và các đối thủ nghĩ gì khi họ phải đối đầu với cậu ấy. Chúng tôi cũng biết rằng Messi sẽ không có mặt và đội bóng buộc phải xoay sở với chuyện đó. Sẽ có những trận đấu mà cậu ấy không ra sân. Messi là nền tảng tạo ra dấu ấn trong nhiều trận đấu, nhưng Barca vẫn sẽ giữ được kế hoạch và tiến lên phía trước. Valverde cho biết dù thắng hay thua, cả đội bóng vẫn sẽ rất nhớ người đội trưởng tài năng và mong Messi sớm quay trở lại. Dù Messi dính chấn thương nặng, Barca vẫn có 3 điểm tuyệt đối trước Sevilla để lên ngôi đầu bảng với 18 điểm. Trong khi đó, Atletico Madrid của huấn luyện viên Simeone lại chấp nhận tụt xuống vị trí thứ tư với 14 điểm khi chỉ có trận hòa trước Villarreal. Mourinho đã yêu cầu ban lãnh đạo MU mua thêm trung vệ mới trong kỳ chuyển nhượng mùa hè 2018 nhưng không thành công. Kết quả MU khởi đầu mùa giải mới bết bát về để lộ rõ điểm yếu hàng thủ. Các kết quả yếu kém khiến MU chịu rất nhiều sức ép từ các tin đồn thất thiệt, trong đó nghiêm trọng nhất là các thông tin về mâu thuẫn của Mourinho và các học trò. Tuy vậy, sau khi ban lãnh đạo MU ra mặt ủng hộ, tình hình của Quỷ Đỏ đã khởi sắc hơn. Trong 2 trận gần nhất, họ đã có những màn trình diễn hoàn toàn khác, thắng Newcastle 3-2 và hòa Chelsea 2 đều. Nhân đà tinh thần toàn đội đang lên, Mourinho một lần nữa đề xuất mua trung vệ mới lên ban lãnh đạo MU.
Theo The Times, mục tiêu mà huấn luyện viên này nhắm đến là Khalidou Koulibaly của Napoli. Trung vệ 27 tuổi người Senegal vừa gia hạn hợp đồng với Napoli nhưng luôn bày tỏ nguyện vọng được chơi ở Premier League. Trong khi đó, Napoli cũng sẵn sàng bán ngôi sao này nếu được giá. Trong những năm qua, Koulibaly đã chứng minh được đẳng cấp tại Serie A. Ngoài ra, trung vệ này cũng có một số màn trình diễn ấn tượng tại Champions League, ví dụ gần nhất là chiến thắng của Napoli trước Liverpool. Cũng theo The Times, mục tiêu dự phòng của Mourinho là Nikola Milankovic của Fiorentina. Trong đợt tập trung các đội tuyển quốc gia vừa qua, Mourinho đã dự khán trận đấu giữa Serbia và Montenegro để theo dõi trung vệ 21 tuổi này thi đấu. Trong trận Hà Lan thắng 3-0 trước Đức, Emre Can dính chấn thương phải rời sân sau 57 phút thi đấu. Tiền vệ này sau đó trở lại Juventus để kiểm tra y tế và các bác sĩ đánh giá mức độ chấn thương khá nghiêm trọng, thậm chí có khả năng phải lên bàn mổ. Cho chủ Juventus xác nhận chấn thương của Emre Can không hề nhẹ. MD phải trải qua thêm một cuộc kiểm tra lâm sàng và kiểm tra thêm tuyến giáp để đánh giá về khả năng phẫu thuật. Điều đó đồng nghĩa với việc Emre Can chắc chắn không ra sân trong trận đấu với Man U vào giữa tuần tới tại Champions League. Thậm chí tiền vệ người Đức có thể vắng mặt trong cả trận đấu với Empoli hoặc nghỉ dài hạn nếu phải phẫu thuật. Emre Can gia nhập Juventus trong mùa hè 2018 từ Liverpool theo dạng chuyển nhượng tự do. Cầu thủ người Đức có 3 lần ra sân trong đội hình xuất phát, cũng như 7 trận khác góp mặt từ băng ghế dự bị. Việc vắng Emre Can khiến huấn luyện viên Allegri vắng đi một quân bài chiến lược. Ngoài Emre Can, Juventus còn có thêm một mối lo khác là Paulo Dybala. Cầu thủ này dính chấn thương nhẹ khi lên tuyển Argentina và chỉ ra sân khoảng 30 phút trong trận hòa Genoa vào cuối tuần trước. Dybala cũng bị đánh giá có thể không ra sân từ đầu trong trận gặp Man U. Tuy nhiên, đây cũng là trận đấu khó khăn với Man Đỏ bởi đội bóng thành Turin đang đạt phong độ cực cao. Arne Young nói về trận MU gặp Juventus. Cầu thủ người Anh khẳng định Quỷ Đỏ cần chơi tấn công trước đại diện của Italia. Trận đấu với Juventus sẽ rất khó khăn. Họ có những cầu thủ hàng đầu và còn đạt phong độ rất cao. Tuy nhiên, chúng tôi sẽ không vào trận với mục tiêu cầm hòa. MU sẽ nỗ lực để giành chiến thắng. Chúng tôi đã chơi tấn công rất tốt trong những trận đấu gần đây. 65 phút cuối cùng trước Newcastle, chúng tôi đã chơi tấn công tuyệt hay. Trên sân của Chelsea, MU cũng ghi được 2 bàn thắng. Hàng công của MU đang chơi tốt. Chúng tôi cần phải chơi tấn công và ghi bàn trước Juventus. MU hiện đang xếp thứ 9 ở giải Ngoại hạng Anh với 14 điểm sau 9 trận. Ở Champions League, họ xếp thứ 2 ở bảng H. Quỷ Đỏ hiện đang có 4 điểm sau 2 trận, xếp sau Juventus, đội có 6 điểm trọn vẹn sau 2 lượt đấu đầu tiên. Sau khởi đầu không tốt với 2 thất bại, Arsenal hồi sinh mạnh mẽ với 6 chiến thắng liên tiếp để trở lại top 4. Nếu Tottenham thắng ở trận đá sớm ngày thứ Bảy khiến pháo thủ bị đẩy xuống thứ 5 và nếu muốn lấy lại vị trí của mình, thầy trò Emery buộc phải giành 3 điểm trước Leicester. Màn trình diễn thời gian qua của Arsenal là vô cùng thuyết phục. Người ta khó có thể trách Emery bởi ở 2 vòng đấu đầu tiên, The Gunners đụng độ với những đối thủ rất mạnh là Man City và Chelsea. Ngoài ra tại thời điểm đó, những khẩu thần công thành London cũng chưa thích nghi hoàn toàn với phương án chiến thuật của vị trí lược gia người Tây Ban Nha. Tuy vậy, quãng thời gian từ cuối tháng 8 tới nay, pháo thủ mang đến niềm vui cho người hâm mộ cũng như giới mộ điệu. Ở khía cạnh chuyên môn, Arsenal toàn thắng 9 trận liên tiếp vừa qua ở khắp các đấu trường tham dự. Còn trên góc độ tỷ lệ châu Á, The Gunners cũng vượt rào cản handicap ở 7 trận và chỉ thua kèo 1 trong 9 trận vừa đề cập. Với lợi thế sân nhà trận này, không bất ngờ khi giới cầm cân nảy mực xếp Arsenal ở cửa trên, nhưng kèo chấp 1 hòa liệu có phải là khả quan với thầy trò Unai Emery? Người viết cho rằng tỷ lệ này không mang đến nhiều điều tích cực với Arsenal. Cần thấy rằng Leicester hiện tại yếu rất nhiều so với đội chủ nhà. Họ chơi thất thường và mới thua Everton ở vòng đấu gần nhất. Hơn nữa, Arsenal lại toàn thắng cả 5 lần gần nhất tiếp Leicester. Rõ ràng từ quá khứ đến hiện tại, mọi thứ đều nghiêng về pháo thủ. Nhưng lẽ ra với những sự kiện như vậy thì Arsenal phải chấp sâu hơn mức 1 hòa mới đúng. Đằng này, tỷ lệ cũng chỉ tương đương với 2 lần gần nhất họ tiếp đón Leicester và cột mốc đó kém xa mức chấp 1/2 mà Arsenal từng có khi đụng độ với 7 cáo tại Emirates. Ở góc độ tổng bàn thắng, với mức tài xỉu 3/4 trên sàn giao dịch thì cửa tài là lựa chọn khả dĩ hơn. Arsenal tấn công hiệu quả thời gian gần đây, nhưng hàng thủ của họ chưa bao giờ là điểm tựa vững chắc. Trong khi đó, Leicester dù sa sút nhiều so với những năm trước, nhưng nên biết là họ có bàn thắng ở cả 4 vòng sân khách từ đầu mùa. Thậm chí 3 trận mới nhất, Leicester còn ghi đều đặn 2 bàn vào lưới các đội chủ nhà. Trong lịch sử, hai đội có tổng cộng 139 lần đụng độ. Arsenal chiếm ưu thế với 65 chiến thắng, còn Leicester thắng 30 trận. Trên sân nhà, Arsenal toàn thắng trong cả 5 lần gần nhất tiếp Leicester, nhưng cả 5 trận họ đều chỉ thắng sát nút. Về lực lượng, Arsenal, Koscielny, Jenkinson, Mavropanos chấn thương trong khi Keita, Sokratis, Welbeck và Martinez bỏ ngỏ khả năng ra sân. Lực lượng bên Leicester, Gray James chấn thương, còn Moura bị treo giò. Lựa chọn tốt nhất, Leicester dư 1 cả trận, dự đoán tỷ số 2 đều.
Tham khảo tại hiệp 1. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy nhấn like và chia sẻ để mọi người cùng xem. Và hãy nhấn đăng ký kênh để theo dõi các thông tin mới nhất nhé.